Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay Luân cùng với chị Nhi Chibi ở đây thì chúng ta sẽ làm một video clip về mứt đen mọi người ha. Thì chúng ta sẽ vừa ăn đồ ăn và chúng ta cũng sẽ vừa tâm sự theo những cái chủ đề. Thì hôm nay thì hai chị em đã thống nhất với nhau sẽ nói về một chủ đề, đó chính là bạn. Thì ở đây thì hôm nay thì hai chị em có đặt một cái phần tôm hùm. Thì tôm hùm thì có thể là rất là nhiều người biết tới rồi, nhưng mà hôm nay thì kiểu là hai chị em cũng đều có cái máu là ăn rất là mê ăn hải sản, nên thành ra là sẽ quay clip về hải sản trước, sau đó sẽ quay nhiều những cái sản phẩm khác hơn. Thì ở đây là mình kêu một cái phần tôm hùm đây, chỉ cầm lên đây cho mọi người. Đây là một phần tôm hùm khoảng 1,4 triệu nha mọi người nha. Đó, thì tôm hùm này mình đặt ở bên Huy Tôm Hùm. Thì hôm nay mình sẽ ăn cái phần này và mình sẽ trò chuyện về chủ đề bạn ha mọi người. Trong cuộc sống thì nói chung là mình khi mình bước ra ngoài cuộc đời ấy, thì mình sẽ gặp rất là nhiều bạn bè. Thì cũng có bạn tốt, có bạn xấu, có bạn chơi xã giao cũng có, bạn thân cũng có, rồi bạn chí cốt cũng có, rất là nhiều người bạn. Trong đó thì chị mình là bạn gì của em? Gì? Chị là bạn gì của em? Thì là bạn thôi. Đấy là thuộc là loại bạn gì á? Thì bạn thôi, chứ giờ nó thân thì nó cũng chưa gọi là thân đúng không? Thôi ăn đi. Bao tay hả? Thôi ăn luôn đi chứ bây giờ em không thấy bao tay. Cái gì mà kêu có? Ủa mấy bữa Huy có mua hay là tại vì Huy có đưa đó mà tại vì Dạ hôm nay không có thì chắc không quên không rồi. thấy mà đưa quá trời khăn giấy luôn. Đây nè, mua một đống khăn giấy luôn để tha hồ mình lao đó. Lấy cái này mình lao đi nha. Cái này là sốt gì đây? Phi tôm hùm. Từ từ thôi. Thực sự là nó có 3 sốt, nhưng mà mình chỉ lấy có một sốt thôi, đó là sốt hải sản thì nó dễ ăn, ngon lắm, ăn đi. Trời ơi, em móc tay luôn chứ em không có cần chi đâu đó. Mình ăn hải sản mình phải móc tay một bữa nó mới ngon được nha mọi người. Ngon luôn á, ngon ha. chua mà cây dừa chứ không phải là cây nồng nữa. Vậy hả? Đây là mọi người ăn ra thì rồi giờ thấy tôm sao? Đây nè, để cho mọi người lắm nha. Đây. Không biết nó có khi nó mà tôm ra đó mà lấy từ cái đuôi là lấy hết một cái con ra luôn. Đúng rồi. Rồi đây nha mọi người, đây tôm nha, mình sẽ ăn chung với lại sốt hải sản nha mọi người nha. Đó, có trứng tôm nữa nè, trứng tôm luôn ha mọi người. Thì em đã ăn một số nơi rồi, cao cấp có, thường có, nhưng mà thực sự thì em thấy là cơ bản là Huy bên tôm em cơ bản là tôm của Huy Tôm Hùm thì rất là ngon, thịt rất là dai. Thế em hay ăn thường xuyên luôn đúng không? Đúng rồi, em rất là mê hải sản, thành ra là em sẽ ăn rất là nhiều nơi và em sẽ so sánh nhiều nơi. Lần đầu tiên ra ăn ở chỗ Huy luôn, chỗ Huy Tôm Hùm này luôn. Rồi bây giờ mình quay trở lại chủ đề bạn ha. Thì trong cuộc sống á, chị có bao giờ mà chị gặp những người bạn mà chị cảm thấy không mong muốn không? Không phải là không mong muốn mà kiểu giống như cảm thấy mình bị nhìn lòng thời gian dài luôn á. Mười mấy năm luôn. Xong đụng cái tự nhiên cái không nói chuyện, không nhìn mặt nhau nữa, không nói chuyện làm gì hết. Vậy nói là mình sẽ có gặp một số người bạn mình chơi một thời gian lâu rồi, xong mình phát hiện ra là bao nhiêu năm nay mình bị phí thời gian đó. Cảm thấy nhìn lầm người á, trong khi là thật sự mình không có làm gì người ta hết, mà tự nhiên cái vì một số cái lý do nó quá sức là kiểu như là lãng xẹt luôn, xong cái người ta không nhìn mặt mình nữa. Mà mình thấy cái những lý do đó kiểu như là lâu quá không gặp thời gian, ai cũng có một công việc riêng hết, ai cũng bận rộn hết đúng không? Đúng rồi. Thì đâu phải lúc nào cũng hỏi thăm nhau mỗi ngày. Khó lắm. Mình bây giờ có Facebook mình thấy cuộc sống mỗi đứa nó tại mình có update lên Facebook mà mình thấy là bạn mình nó sống tốt rồi mình cũng vui rồi, chỉ là thấy có vấn đề thì mình mới vô hỏi chuyện hôm nay nó than buồn, mình mới vô mình comment, mình mới vô nhắn tin mình hỏi. Chứ không mình thường vô hỏi làm gì, xong tự nhiên cái không muốn nói chuyện thời gian, cái giống như mình không có xu nịnh người ta, cái người ta không liên lạc với mình nữa, không nói tới mình, giống như là mình chưa từng xuất hiện luôn, trong khi đã chơi nhau với nhau mười mấy năm rồi. Thì khi mà người ta mất liên lạc vậy, hoặc là người ta không muốn liên đới tới mình đó, thì mình cũng phải kiểu như hết duyên rồi. Chị nghĩ là coi như hết duyên thôi, bạn chỉ nói là hết duyên. Nhưng mà ít ra chị không phải gặp những người bạn trong biến cố, có nghĩa là xảy ra mâu thuẫn, xảy ra những chuyện để mà chúng ta không chơi với nhau nữa. Đúng rồi, chưa nha. Vậy là chị được, còn em thì còn nếu mà gặp những người bạn đó thực sự không biết sao luôn á, kiểu như thì bây giờ như em là sống luôn á. Nhiều khi em nghĩ nè, bạn bè đi chơi với nhau á thì mình đừng có tính hơn thua. Thì sự cái tính hơn thua là cái tính mà
giết chết tình bạn rất là lớn. Nhiều khi em bỏ mặt, em nghĩ là những cái tính đó thì mình bỏ đi, mình cứ cho là người ta thắng mình đi cũng được, tại vì quan trọng là mình quý người ta, mình chơi với người ta thôi. Chị nghĩ gì nào, chơi với bạn bè mà đã chơi nhiều năm rồi đó, mỗi người nên nhường nhau một tí, ai cũng sẽ có khuyết điểm với nhược điểm đó. Đúng rồi. Mình chơi với bạn, mình muốn chơi bền, bạn nhường mình cũng phải nhường bạn một tí, mỗi người nhường nhau tí, chứ đừng mà mày thí dụ giống như nha, hồi xưa nha, chị là tính chị là không bao giờ thích nhậu nhẹt, đúng không, chị chỉ thích cà phê thôi. Thì bạn chị là em biết rồi đó, bạn chị là toàn thích nhậu nhẹt đồ, xong cái nhưng mà ở bên nước ngoài, nhưng mà mỗi lần về Việt Nam rủ chị là chị biết rủ chị đi cà phê, chỉ biết là không rủ đi nhậu, tại vì biết rủ đi nhậu là không đi, tức là biết sở thích của nhau mà chiều nhau một tí. Đúng rồi, thì thường mà bạn mà chơi với nhau á là sẽ nhìn vô những sở thích của nhau mà chiều lòng người khác, đó là giống như em cũng vậy thôi. Nên nhiều khi á, em nghĩ nè, mình chơi với người ta một thời gian rồi nhưng mà mình gặp những cái chuyện là người ta làm lại với mình, làm những điều xấu với mình như vậy thì mình cũng rất là buồn. Đúng rồi, kiểu như bị sốc luôn á. Hai kiểu chị nghĩ là giống như mình cảm thấy bao nhiêu năm nay mình bỏ, có thể là mình chơi với nhau một vài năm xong rồi mình cảm thấy mình không hợp nhau nữa, thì em luôn là cái người mà chọn cái phương án là im lặng và kiểu là rút lui. Có nghĩa là mình vẫn tạo mối quan hệ nhưng mà mình giãn ra, mình không có chơi nhiều nữa. Nhưng mà sau đó thì mình lại biết được nhiều cái sự thật về người ta đã làm những gì với mình. Thành ra mình cũng buồn, nhưng mà mình nghĩ nè, khi mà người ta làm những việc đó thì cơ bản người ta nghĩ không phải là để trả thù mình, mà là nhìn theo những cái gì mình đạt được và người ta cũng mong muốn như vậy. Hơn thua, vẫn có tính hơn thua ở trong đó chị. Nhưng mà chị nghĩ chơi bạn bè làm hơn thua làm gì, mỗi người mỗi cảnh. Ví dụ hôm nay bạn mình thành công, mình chưa thành công, nhưng mà vài năm sau có thể là mình sẽ thành công sao? Em nói chị nghe là cái câu này người ta nói là mỗi một con người nó đều có một cái múi giờ. Thành ra là hôm nay mình chưa biết mình như thế nào, ngày mai mình cũng chưa biết mình ra sao. Nên mà cái chuyện mà để mà nhìn bạn mà chơi là thực sự là cái đó là em không có. Đúng rồi. Em không thích như vậy. Em thì ai em cũng chơi hết, cỡ nào cũng chơi. Bạn như thế nào mình chơi đó thôi, mình rất là thoải mái luôn. Mà mình cũng phải dạng như là không, mày không có đặt cùng đẳng cấp với tao, tao không chơi mày là không nha, chị không bao giờ thích cái kiểu đó luôn nha. Từ xưa đến giờ, từ lúc mà mình kiểu mình biết có bạn bè là lúc đi học luôn à, tới lớn á, mình không có chơi mình phân biệt và đẳng cấp, là mày không có tiền tao không chơi mày, hay là mày giàu hơn ta, mày giàu hơn tao không chơi mày, không bao giờ như vậy. Nhưng mà em có gặp một cái lại bạn nó mắc cười lắm, thấy bạn mình làm gì thành công cứ muốn làm theo đó vậy. Thì đó, em cũng đang bị trường hợp như vậy. Thành ra là em vẫn nghĩ nè, mỗi người nó sẽ có một cái duyên riêng, mỗi người một. Ví dụ nha, chị nói nè, em buôn bán đúng không, thì có một cái gieo mang buôn bán, kiểu như người ta gọi cái gieo là cái khả năng buôn bán, mình có duyên rồi bán được. Mà nhiều người ta nhìn vô thấy em có thằng này bán được, tao cũng muốn bán nó, nhưng mà lấy gì lại không bán được, cũng như y chang như vậy luôn. Thành ra kiểu giống như là tại sao mà họ cũng đi giống em mà không được, tại vì mỗi người nó có một cái sở trường riêng, mỗi người có một cái ăn nói riêng, một cái tài năng riêng và một số may mắn riêng để mà được như ngày hôm nay. Chứ không có phải là thấy người ta bán vậy mình bán theo là không thể. Mọi người, tất cả những người mà đi lên đó đều cũng phải gây dựng một thời gian cực kỳ dài. Em cũng phải vừa gây dựng khoảng 2 năm trời thì em mới có được như ngày hôm nay. Thay vì ngồi than thân trách phận là tại sao người ta thành công mà mình chưa thành công, thì tại sao những lúc đó mình không đi kiếm con đường riêng cho mình. Đúng rồi, cái con đường mà cái sở trường của mình nữa, cái năng khiếu, cái sở trường của mình là như thế nào, mà cứ bắt chước theo là muốn như người ta đâu có được, không thể nào được. Em thấy rồi, thất bại nhiều lắm, nhưng mà nhiều khi em nghĩ nè, thôi thì đó là cái chuyện của người ta cứ làm theo thì mình biết nói sao được giờ. Nhưng mà em thì lại khác như thế này. Quan điểm của em á, đã là chơi với bạn bè với nhau là em sẽ không làm những cái gì đụng vào hoặc là cạnh tranh vào đối với bạn bè. Ví dụ bạn em làm cái nghề nào đó là mà liên quan tới cái vấn đề đó thì em sẽ không nói về cái khía cạnh đó, không làm về những khía cạnh đó. Giống như ví dụ bây giờ như chị bán đồ ăn đi, thì em không thể nào em bán đồ ăn được, tại vì chị đã bán rồi, em không thể bán. Mình chơi bạn bè với nhau mình phải biết khi mà mình bán đồ ăn chẳng khác là mình đang cạnh tranh với bạn bè. Đây em thấy nhóm mình chơi nhau đâu ai đụng nghề của ai, không ai đụng nghề của ai hết, rõ ràng vậy. Không bổ trợ thì thôi chứ còn không hề đụng với nhau. Nó sẽ là một cái gì đó nó sẽ giúp ích hơn, và nó sẽ không có bị gây một cái bức tường hay là một cái rào cản. Còn mà khi mà chị bán chung á là nó sẽ cảm giác là nó có sự cạnh tranh nên chậm là sẽ có vấn đề, thì chắc chắn tình bạn nó sẽ không bền. Còn ví dụ mà mình chơi với nhau, mình cảm thấy mà
mình chơi được á thì mình chơi tiếp, còn không chơi được thì mình rút lui. Đó là một cách văn minh, một cách lịch sự để mà chúng ta giữ làm một cái kỷ niệm đẹp. Mà nhiều đứa nó cười lắm, rút lui sau rồi lại đâm chọt. Thì đó em nói chị nghe, thì đó bây giờ bắt đầu nha, lại đâm chọt, mà đâm chọt rất là kỳ. Khi mà mình nghe được từ những người khác, bạn của bạn đi, bây giờ mình nói vấn đề bạn của bạn đi, thành ra là nó sẽ biết được là mình sẽ nghe được những thông tin đó, và mình cũng không thể tin được là như vậy. Nhưng mà bẵng đi một thời gian, chị hiểu không, em không chơi với người ta nữa, nhưng mà những gì người ta làm được người khác nói lại em cũng hơi bị bất ngờ. Đâm em dữ không? Cũng đâm sâu không? sâu á, sâu lắm. Nhưng mà giờ biết nói làm sao, giờ không lẽ em đứng lên em chửi, chị hiểu không? Bạn bè chơi với nhau bây giờ đứng lên để nói với nhau. Mình nhiều lúc mình chơi á, mình không có về chừng người ta, mà người ta về chừng người ta về chừng mình nhiều lắm. Người ta về chừng mình quá, xong rồi người ta lại chơi lại mình, lúc đó mình lại khóa, kiểu như là lúc đó mình không biết gì đúng, như mình bất ngờ luôn á. Thì đối với trường hợp mình không làm gì người ta mà người ta về chừng mình, trong khi người ta làm gì mình thì mình lại không về chừng người ta. Nhưng mà chị hiểu không, bởi vì nó có những cái sự bất ngờ là khi mà em biết được những cái câu chuyện về những người khác làm những gì về em, thành ra là em cũng cảm thấy là tại sao mà có thể xấu như vậy được, có thể xấu tính hoặc là chơi một cách mà đâm sau lưng như vậy. Thì những cái con người vậy em cũng không dám tiếp xúc nữa, em sợ lắm luôn. Kiểu mình bị ám ảnh luôn á, không dám chơi bạn, không dám kết bạn thêm bạn luôn á. Đúng rồi. Chị đây chị đang muốn bị kết bạn, chị còn ngại. Chị ngại thì thôi chị unfollow thôi. Có nghĩa là có những chuyện mình cảm thấy là người ta không có muốn chơi với mình nữa. Không có một cái lý do gì mà tại sao lại không chơi, không hiểu luôn. Tức là tới hiện tại chẳng lẽ chị giờ chị gọi điện chị nói là tao muốn cái lý do mày không chơi tao nữa, chẳng lẽ hỏi vậy mà tao thấy rồi. Chị hỏi vậy tức có nghĩa là chị đang vẫn níu kéo tình bạn. Đúng rồi, tại vì chị thật sự đã mất mười mấy năm mà em. Chị trân trọng cái tình bạn đó Mười mấy năm lận mà tự nhiên đùng cái vậy. Không biết nói được không phải không? Không biết họ hiểu sao. Chị tức đến nỗi mà gặp ai chị cũng kể. Xong mà cái đứa bạn mà chơi chung với chị là bị người đó không chơi luôn, mà là người đó một lúc không chơi với chị với lại người bạn đó luôn. Nó là thì mày cứ coi như hết duyên đi, có gì đâu, nhẹ nhàng thôi. Em mà thấy không hợp là em sẽ lui, em không chơi nữa. Em vẫn có thể là mình giả lả, mình kiểu mình thảo mai đó, những cái từ mà hay nói là thảo mai. Cũng may là chưa có bị cái vấn đề là chơi nhau mà xong rồi cái sân si nhau, rồi lại đây là nên thù chuốc án thành kẻ thù, từ bạn bè thành kẻ thù là trời đau lắm luôn á. Mà nát hỏi bây giờ nhận luôn, không có ăn được nữa luôn á. Thì em nói chị là em ăn một cử này là coi như em ăn một ngày luôn rồi đó. Hôm nay là tại vì không kiếm được cái bao tay. Đó là phải đeo bao tay nha, vì cái thật sự là ăn cu tôm, mấy bạn biết là cái mùi tanh nó ám rất là lâu. Rửa xà bông, rửa cái gì nó cũng vẫn còn ám cái mùi tanh trên cái tay mình. Chắc chắn luôn. Mình có bao tay được thôi mà là biến đó. Nãy kia có bao tay. Biết em kiếm không ra chứ. Nó là như này là xong, từ đây là hai chị em như nhịn tới tối luôn, không ăn nổi gì luôn rồi đó. Ăn không nổi nữa ha.